Xin chào các quý vị. Cảm ơn các quý vị đang xem bài thuốc đông y gia truyền này trên kênh YouTube của tôi có tên là Dr. Đô Nguyên Thiêu Official. Thưa các quý vị, cụ tổ 19 đời của tôi là Đại y Thiền sư Tuệ Tĩnh. Tên thật là Nguyễn Bá Tĩnh. Phần lớn cháu chắt của cụ đều theo gương cụ làm nghề y. Nhưng trong thời gian đất nước loạn lạc Trịnh Nguyễn phân tranh, ông cha chúng tôi muốn là quan chức trong ngành y thì phải đổi họ Nguyễn sang họ Đỗ để không bị chúa Trịnh tru di tam tộc, và đã chuyển họ Nguyễn thành tên lót để ghi nhớ dòng họ của mình. Nhưng trong thời Pháp thuộc, do giấy khai sinh bằng tiếng Pháp không có dấu như tiếng Việt, nên chữ Nguyễn thành chữ Nguyên. Sau cụ tổ Tuệ Tĩnh, anh tôi, bác sĩ, tiến sĩ, cựu Bộ trưởng Bộ Y tế Đỗ Nguyên Phương là tấm gương sáng cho tôi, là động lực giúp tôi kiên trì học tập y lý phương Đông cho đến khi nhắm mắt xuôi tay. Tôi xin cố gắng đem lại niềm vui và sức khỏe cho các quý vị qua những bài thuốc đông y gia truyền của cụ tổ chúng tôi để lại này. Rất mong được các quý vị ủng hộ, nhấn nút đăng ký kênh, giúp đỡ cho tôi, một lương y già 82 tuổi, thêm nghị lực giúp các bệnh nhân sớm thoát khỏi giường bệnh để hưởng hạnh phúc cuộc đời. Bí mật gia truyền thứ 65: Yếu quyết chữa bệnh sốt rét. Phần 1. Bài thuốc này được ghi là yếu quyết chữa bệnh sốt rét dưới dạng thư nôm trong Hồng Nghĩa Giác Tư Y Thư, trang 158 của Đại y Thiền sư Tuệ Tĩnh. Đặc biệt giá trị ở những gia giảm sáng tạo, phù hợp với môi trường và khí hậu Việt, đúng theo phương hướng nam dược trị nam nhân. Bệnh sốt rét có hai nguyên nhân: thủy và huyết. Thủy là thủy ẩm, do trong bụng tích chứa loại nước màu vàng, không thoát ra được. Do thủy ẩm cho nên phát ra sốt rét. Huyết là ứ huyết, do ứ huyết cho nên tăng nhiều sốt rét. Đó là nguồn gốc phát sinh bệnh này. Dùng vị thuốc Thường Sơn, thì chung là Tráng Săn, là quân dược hay là chủ dược, để trục thủy ẩm là tất nhiên. Nhưng nếu không có thuốc hành quyết để trợ lực thì sao mà thu được công hiệu trọn vẹn? Do đó, phàm những người bị bệnh sốt rét mà không có kèm theo hoặc đổ máu mũi, hoặc nhổ từ miệng ra máu, hoặc đi đại tiện ra máu, hoặc kinh nguyệt bỗng có bỗng không, đều là chứng huyết. Phải dùng thêm các thần dược, hay gọi là phụ dược đấy, tá dược và xứ dược, gồm 6 quả: Bin Láng, Xin Phí, U Mấy, Can Xảo, phối hợp làm một phương thuốc, và ra thêm Ủ Liếng Trị,
tháo rấn, lại cho thêm sưng chang và mật mía đặc vào cùng sắc uống. Đó là phương thuốc chủ yếu chữa chứng bệnh này. Thường sơn có tên thuốc là Dicroa febrifuga, tiếng Trung là Tráng Shan, tiếng Anh là Tráng Shan, tiếng Nga là Chan Shan nhỉ. Là loại cây nhỏ, cao đến 2 mét, thân hình trụ, nhẵn, màu tím, hoa xanh tím hay hồng, quả mọng màu xanh. Còn được gọi là bạch thường sơn, tiếng Trung là bái tráng sàn hoặc hoáng tráng sàn hoặc chi gú tráng sàn hoặc gấu gú tráng sàn hoặc miếng dê tráng sàn hoặc nán tráng sàn hoặc là thú tráng sàn hoặc đa tráng sàn hoặc là hứng sàn hoặc đa chiên đỏ, vân vân, rất nhiều tên. Nó là một loại cây thuộc chi Trichoderma, thuộc họ Hydrangea và tên loài là febrifuga, có nghĩa là hạ sốt. Toàn bộ cây đều có độc và dùng quá liều có thể gây ra các triệu chứng như nôn mửa, tiêu chảy và chóng mặt. Vì một nhà sư thời cổ đại Trung Hoa sống ở Thường Sơn đã phát hiện ra công dụng chữa bệnh của nó nên đặt tên là Thường Sơn. Loài này hiện phân bố ở Trung Quốc, Đài Loan, quần đảo Ryukyu của Nhật Bản, ở Việt Nam, ở Myanmar, ở Thái Lan, ở Campuchia, ở Lào, ở Malaysia, Indonesia, Philippines, Ấn Độ, Nepal hay là Bhutan. Loài này thích mọc ở vùng núi, ven rừng, mương rãnh. Ngoài ra còn có trồng cây nhân tạo ở những nơi ẩm ướt như ven rừng. Vì có độc tính nhưng không được dùng quá 9 gram và liều lượng thường dùng là từ 3 đến 9 gram. Cây Thường Sơn mọc hoang rất nhiều ở các tỉnh miền rừng núi ở nước ta như là Bắc Kạn, Thái Nguyên, Hà Giang, Tuyên Quang. Thành phần hóa học của cây Thường Sơn, alkaloid febrifugin đấy, và đồng phân của nó là isofebrifugin đã được phân lập từ cây Thường Sơn. Không chỉ hỗ trợ cho việc điều trị bệnh sốt rét, mà febrifugin còn đang được nghiên cứu về có khả năng điều trị ung thư và xơ hóa. Bên cạnh đó, một số chất như là halofuginol và haliginol cũng được chiết xuất từ rễ cây Thường Sơn. Theo y học cổ truyền Trung Quốc, cây Thường Sơn có vị đắng, chát và tính hàn. Nó đi vào 3 kinh mạch là tâm, phế và can. Tác dụng chủ yếu là thanh nhiệt,
hành thủy, thổ đờm và sốt do sốt rét. Nó được sử dụng rộng rãi trong nhiều loại sốt rét, đặc biệt là sốt cách nhật. Ngoài ra, rễ cây thường sơn chưa chế biến có tác dụng kích thích nôn mửa. Theo y học cổ truyền, cây thường sơn cũng được sử dụng để giảm huyết áp, giảm đau ngực và cảm cúm, nhiễm trùng do vi khuẩn đường ruột. Nghiên cứu từ Đại học Quốc gia Busan của Hàn Quốc đã phát hiện ra rằng chiết xuất từ nước của cây thường sơn ức chế một loạt các thành phần gây viêm khác, bao gồm IL-6, IL-1 beta, NF và những chất khác liên quan đến ung thư và các tình trạng viêm nhiễm khác. Trong điều trị bệnh ung thư, các nhà nghiên cứu Israel cũng phát hiện ra rằng halofuginol ức chế quá trình xơ hóa khi tiêm vào da. Halofuginol được phát hiện có tác dụng ngăn chặn sự phát triển của khối u trong bệnh ung thư bàng quang. Tác dụng chống khối u của nó là do khả năng ức chế sự biểu hiện của các yếu tố di truyền collagen alpha 1 và chất gian bào metalloproteinase 2 của halofuginol. Tác dụng phụ và chống chỉ định của cây thường sơn. Các nghiên cứu trong y học hiện đại cho thấy rằng cây thường sơn tía là một chất gây nôn mạnh, có thể gây hại cho gan và thận. Các triệu chứng ngộ độc điển hình bao gồm buồn nôn, đau bụng và tiêu chảy. Trong trường hợp nghiêm trọng, có thể xảy ra xuất huyết niêm mạc đường tiêu hóa do mao mạch bị phá hủy. Ngoài ra, nó còn có thể khiến tim đập nhanh, nhịp tim không đều và tím tái, tụt huyết áp và dẫn đến tử vong vì suy tuần hoàn. Do đó, liều lượng trong điều trị cần được kiểm soát chặt chẽ. Cần lưu ý rằng loại thảo dược này không thích hợp cho người yếu và phụ nữ có thai. Cảm ơn các quý vị đã xem bài thuốc đông y gia truyền này. Rất mong được các quý vị ủng hộ, nhấn nút đăng ký kênh, giúp đỡ cho tôi, một lương y già 82 tuổi, thêm nghị lực giúp các bệnh nhân sớm thoát khỏi giường bệnh để hưởng hạnh phúc cuộc đời. Xin chào tạm biệt.